chờ Chào anh Sơn, chào anh Sơn. Anh Sơn chuẩn bị tinh thần để anh Sơn chuẩn bị tinh thần để bình luận sau khi kiểu như đi là chào Yến Mai nha. Yến Mai like rồi. Yến Mai là thành viên tích cực nhất livestream trên Facebook để đặt. Thắng ơi, phòng Zoom lượng người đang vào rất đông nha Thắng nhá. Dạ. Kiểm soát luôn em nhá. Dạ, ok. Trong thời gian chờ đợi, các anh chị cứ giao lưu thoải mái nha, tại vì giờ đang chờ tập đoàn gửi cái link mới, cái link YouTube mới. Vâng, chào anh Diệp Minh Truyền. Diệp Minh Truyền là tuyến dưới của anh Kính Nha Trang hay sao á? Đúng rồi, chị Dũng ơi, anh là tuyến dưới của anh Kính Nha Trang. Anh Thức ơi, nãy em nghe có người nói anh là gọi cô được bằng em phải không? Tuổi anh Thức là thế nào nhỉ? em được em trả đấy. Nhưng mà nghe anh Thức nói nè, nghe anh Thức nói nè, anh nghe là anh nghe anh Thức nói nha. Có nghĩa là anh Thức là người không ngủ. Anh Thức là người không ngủ, nhưng mà anh là người không ngủ. Xin chào cả nhà. Chào chị Hồng. Bây giờ nghe anh Thức nói là sinh ra là phận đàn bà, lớn hơn 5-7 tuổi vẫn là phận em. Để làm thơ thấy đời đấy. Anh Thức thấy đời đấy. Chị Mẫn ơi, hãy để đấy trong cái phim hoạt hình Nga là có một câu hay lắm đấy. Vậy là anh Thức là người đàn ông tham lam. Đấy trong cái môn trịch của Nga là Badaji, tiếng Nga là Badaji. Alo. Đó nó Thắng ơi, không cần bật qua. Em chào anh Yêu, Nó đúng ơi, chào Dũng. Ơi, chị thấy có trực tiếp YouTube rồi đấy. Đây Nha Trang rồi hả Dũng? Em thử xem lại thế nào. Đang ở Phú Yên đây ạ. Em đang coi đây. Không có chị ơi. Phải có một cái link mới, cái link này link cũ là nó không được rồi, nó ghi là video không có sẵn. Xóa rồi, bị xóa rồi. Giờ họ phải gửi cho mình một cái link mới thì mình mới vào được, mình mới coi được. Để em coi cái group khác coi có. Chào anh Sơn. Vâng, em chào anh. Chào anh Sơn. Chào anh Sơn luôn. Khi nào mà Bắc Nam sum họp một nhà thì anh Sơn sẽ đến cái điểm giao dịch Tiền Giang nha. Anh gọi anh gọi bà Trường bà gọi đến nhưng mà mình đang không muốn tắt để vào lại. Chị Mai Lan hỏi lại cái bà ấy thử xem chị. Nãy ai gửi cho chị đấy. Sự kiện của anh sẽ được tổ chức đầu tiên Việt Nam, đưa thương hiệu của anh lên luôn. Vùng đất Tứ Linh, hiểu không? Dạ, dùng đất Tứ Linh. Em vào vừa gửi vào ấy, em thử gửi xem lại cái link của tập đoàn thế nào, còn cái link mới chưa thấy đưa. Em thử vào cái link dưới cho vào admin đi. Con làm ở đằng sau thì thô sơ lắm. Canh từ chiều giờ mà tới giờ chưa được. Em vẫn giữ link đó mà. Em mới vào thử rồi không được. Vừa mới bấm đông quá sợ chưa chắc thì mình vô trực tiếp được. Rồi bây giờ là coi như là đóng mở máy rồi, mà đi khi nào không vô mà thấy được 3 năm mới thu hoạch được. Nó nghĩ là chắc vợ chồng Ngọc ở đó, cái gì là này đó, về Sài Gòn đó, về cái này làm cái gì?
thông tin thì ở dưới rồi, đọc máy ở dưới rồi. Thắng ơi, bật lại cái trang speaker này giúp anh nữa Thắng. Anh Sĩ Long ơi, Sĩ Long anh tắt hộ em cái nhạc cái anh Sĩ Long ơi. Dũng nó đẹp trai quá trời ta, trẻ quá. Đang ở Phú Yên hả Dũng? Cảm ơn anh. Đang ở Phú Yên hả? Dạ mọi người đang ở Phú Yên ạ. Đi suốt luôn ha. Càng đi càng thấy tươi và thấy trẻ hơn ngồi văn phòng á. Dũng ơi, đang thấy bên Châu nó còn 2 tiếng 16 phút nữa mà. Cái 2 tiếng 16 phút đó là nó báo là Hà Thủy nó mở cái sàn Discover. Còn cái sự kiện tại Discover 2 là đầu 7 giờ tối. Rồi ok. Thắng ơi, chia Vô mở mic lại. Chào. Em chào chị Hiệp Lâm Đồng nhá. Em mở lại cái trang Discover của em chia sẻ lại giúp anh nhé. Em bấm back lại. Em bấm back lại đi. Rồi. Em bấm vào cái visit the website đi. Visit the website. Rồi ok. Yeah, bạn mới. Rồi vô rồi kìa. Anh Du ơi, anh mở rồi cái Discover 2.0 là nó mở được rồi nè mọi người ơi. Du ơi. Du mở bên máy anh á, sau anh chia sẻ, sau đó anh thao tác luôn. Bên anh mở không được. Bên anh mở không được. Do tập đoàn vừa mới nâng cấp một cái bảo mật gì đó rất là mới, mà hiện tại cái mạng của anh là không đáp ứng được cái bảo mật đó, cho nên nó cấm luôn, nó không cho vào. Nó báo là cái mạng bên anh là không đủ an toàn. Vâng, chào DIT Vũ Thủy, điểm giao dịch M5 nhé. Rồi. Mọi người cứ giao lưu trong khi chờ đợi nhé, tại vì đang đợi tập đoàn gửi cái link qua. Do hôm nay Zoom cũng hơi sớm cho nên là mọi người có thể là cứ giao lưu trước. Em xin chào cả gia đình. 50% won, 50 cash. Cái bài, em Thành xin chào tất cả nhà nhé. Chào Thằng ơi, em cấp quyền có cho anh cái. Chào Đại Trường Thành. Xin chào Đại Trường Thành, xin chào anh Phan Du. Dạ, chào anh Mười. Chào bác nhá. Bác đẹp lão. Du ơi, có link mới rồi đấy Du ơi. Ở trong admin ấy, có link mới rồi đó.
Rồi. Ôi, Chị Mai Loan ơi, cái mic của chị bị rè, chị Mai Loan ơi, nó bị ồ tiếng. Được chưa? Rồi em mở được rồi. Rồi ok. Rồi để em chia sẻ cái đó. Thắng ơi, anh chia sẻ nhá. Ok anh em tắt các em. Đâu rồi? Ồ, cái này cũng hao giống như mấy cái trang Amazon nha, add to cart nè, add to wishlist nè. Ồ, đêm nay giống đêm giao thừa ghê ta. Rồi, đây là cái link mọi người thấy chưa? Cái màn hình đỏ đỏ led của em á. Thế rồi. 各位直播间前的亲爱的家人伙伴们，非常抱歉，我们刚刚呢现场的设备在连接欧洲方面的时候出现了一点点的小问题，我们紧急的为大家调试。那么现在呢，我们尽快的已经回到了我们的直播现场。我相信刚才这一段等待也是值得的，正如我们 DealShaker APP 上线，我相信也是经过了一段时间的等待，所以才能够以这样完美顽强的姿态出现在我们中国消费者的面前。那么接下来，让我们以隆重的掌声有请出文奇斯拉夫 DealShaker 的集团行政总裁文奇斯拉夫兹拉特科夫致辞，并为我们开启 DealShaker 新商城 APP。Now let's turn to Europe. Please welcome Group CEO Executive Ventsislav Zlatkov to deliver an opening speech. Welcome. Dear IMAs, I'm very excited the moment has come to be here and make my first announcement to the whole community. It's an honor and extreme pleasure for me to officially become part of this amazing project, of this huge network and family at the very same time. Last year, I've been working closely with the company. I've learned a lot from you and your success. Great experience from the dynamic communication with the people from the network. Unlimited and brilliant potential of human intellect with có vẻ làm sự kiện khá lớn đấy. Giving to all of us an impressive and life-changing impact. Magnificent. Most important, what I learned from your experience is actually how important teamwork is. Thanks to the fact that you built one family, you overcame many challenges and you are winners already. This is one of my main short-term targets, to focus on the effective teamwork, as I believe this is the basis of our successful job. You're already a great team, and I strongly believe that with professional, well-planned work, our shared creativity and ideas, we will become irresistibly attractive for many potential clients and invincible for our opponents. I'm willing to contribute to the company development with my professional skills and previous knowledge. So you'll get to know me better within the upcoming months. Also, I'm sure this month will be the most important, not only for me personally, but for the company and the entire network. During the last months, my work was mainly focused on the successful launch of the new DealShaker platform as a main part of our mission to develop a strong and fully functional ecosystem. And I'm proud that in a few minutes together at this spectacular event, we will give the start of the new DealShaker. I know you are already impatient about this moment to come, but before that, I'll go through the idea of the platform itself. Our main mission for the next months. Now, during the coronavirus pandemic, online shopping has developed extremely fast. I will just mention a number. I saw in recent survey, 72% of sellers state that the crisis significantly speeds up their digitalization plans. E-commerce jumped ahead of things and skipped the adaptation phase in order to literally dive deep in the waters of new technologies and digital currencies. E-commerce is one of the industries which changed drastically and continues to change thanks to the blockchain technology. E-commerce and cryptocurrency are naturally connected because they come from the same place,
new technology. This is why they are appreciated by every rational man and user within minimal digital culture. They are connected, and we can safely say that this is the new way for growth and the future of e-commerce in general. Which are the advantages of cryptocurrencies in the e-commerce? This is a short answer here. Quick transactions, low fees, bigger market, and more secure. There are several new e-commerce trends that are worth mentioning. Process automation, personalized proposal, comfortable and secure payment and delivery options, advertising and promotion, video content, a perfect mobile application, of course, the equal access to the financial world, and the lack of payment restriction, as well as many more. Of course, you'll find out in a couple of minutes the new DealShaker platform completely aligned with all needs of the digital market nowadays. Our strengths are also focused on expanding the DealShaker community within the currently active regions of the world and to reach those that are still not explored. Meanwhile, we will set up necessary conditions for a successful public release of our cryptocurrency. I will work closely with the newly created country boards, and I'm sure that with our common strengths, we will ensure the stability of the network. As you see, I'm a person who believes that small steps and putting the focus properly on our team actions are always better than big promises. So let's work together. I will be your partner. I will be your bellwether and your best support, together with this young and tireless corporate management. Together for more. But now, don't want to be boring, and as I am already impatient about the start of the new DealShaker platform, let's go back to our amazing China team and count down together. Guys, are you ready? 4, 1. 近年来，中国不断加大对电子商务行业的政策扶持力度，电子商务进入了提质升级、全面纵深发展阶段，在各细分行业领域不断渗透。DealShaker 跨境电商平台把握机遇，为全球企业提供资源，分享广阔商机，全力支持在全球产业链中的企业和优质产品生产出口。DealShaker 系援欧洲，发展中国，服务全球。DealShaker China 深度融入中国发展战略，服务“一带一路”倡议，助力国内国际双循环新发展格局，推进电商助农扶贫，助力乡村振兴建设。DealShaker 应用大数据、云计算、区块链、物联网等技术，创新跨境电商业务模式，足迹遍及全球，服务几十万家企业，以及覆盖194个国家及地区的250万以上的使用者，构筑起全球企业的品牌生态社区，突破时空界限，助推大国经济。DealShaker China 与您共奋进，让中国制造沿着数字思路走向全球千家万户，加速中国品牌全球化进程，加强出口创汇，激发国内经济活力，助力扶贫助农，增进人民福祉。借助跨境电商加农业模式，依托特色农产品产业优势，促进农产品贸易走向世界，以经济高质量发展赋能3农，巩固助农脱贫成果，推动乡村振兴建设。通过跨境电商技能培训，助力中国企业走出去，走得稳，走得远，带动发展物流、支付、快递等相关行业，
有效帮助国民创富增收。当电商发展与全球服务相遇，我们协同共进，应势共赢。DealShaker China 致力于成为优选产品跨境电商领跑者，在这里携手中国探索无边无际的全球市场，为“一带一路”发展贡献力量。在这里助力中国优选产品跨境输出，用心助农促振兴。我们愿与您携手，共创美好未来。Thank you for your marvelous speech. And I believe with the official launch of the new DealShaker app, there will be more people to be benefited from it and enjoy a better life. 感谢您的精彩致辞，同时呢，也祝贺 DealShaker 新商城 APP 在中国的开启。我相信会有越来越多的人因此而受益，享受好平台带来的好商机、好产品带来的好生活。那么接下来呢，让我们一同了解新商城 APP 的强大功能。有请 IT 经理弗拉迪斯拉夫·维尔科夫为我们进行讲解。Now let's welcome IT Manager Vladislav Velkov to introduce the product. Welcome. Hello, everyone. Thank you. Thank you for the opportunity to be part of this incredible event. My name is Vladislav Vasiliev, and I'm co-owner and sales director at RightClick. We are an IT company with vast expertise in managing processes and supporting businesses in developing and implementing various systems. Our team had the honor to develop DealShaker, the first online platform with equal terms for buying or selling worldwide without borders. Our team developed the platform, stepping on our significant experience with numerous different projects and clients connected with the crypto world and the blockchain systems. Throughout our years of work, we managed to give different businesses and companies the technology and instruments to optimize their work and funds, to generate profits, to save time and money, and to improve the relationship with their customers. Online sales rely more and more to the power of social media. Influencer marketing becomes more powerful as a marketing tool. Artificial intelligence also plays a key part in improving sales. Chatbots, voice assistants, and other tools which we already know and use in our businesses. Last but not least, another important aspect to this e-commerce revolution is the global open access to the world market of sellers. Let's talk about some of the advantages. Blockchain technology guarantees a safe and secure transfer of funds that traditional wallets never could offer. Traditional transactions continue to be slow and the taxes remain high, while blockchain technology has established itself as a leader in online payments. Another advantage is the low taxes. Transaction fees are just as important as speed, compared to the standard 3 to 5% fee for every transaction. The same operation with the cryptocurrency will incur a fee of 1% up to nothing. What about the security? Another extremely important advantage for these types of payments is the minimal risk of fraud. Encrypted and transparent at the same time, blockchain is much less vulnerable to hacker attacks and the fraud risks are minimal. We also have personalization. When online sellers use blockchain technology in their business processes, they can easily make discounts and promotions to their customers. Another huge advantage that blockchain has for e-commerce is the option to get real feedback and reviews. Last but not least, blockchain can optimize a series of processes in a given businesses and automate them, which saves companies time and money.
Thanks to the blockchain technology, customers and sellers have quick access to all types of data and digital documents connected to a certain purchase, accessible and convenient for customers with lower transaction fees in comparison with other virtual wallets. Cryptocurrencies and blockchain technology changed and continue to change e-commerce globally. Let's talk about some of the trends in the blockchain. It's no accident that the biggest investors in the world defined Bitcoin as the most reliable investment of 2021. We also have to mention the increased rise of B2B trade. The forecast is that 80% of all B2B deals will happen in a digital environment. Bitcoin, of course, is not the only cryptocurrency, which immediately means that the total influence of all cryptocurrencies on the market will continue to be massive. Because while we stand here today and talk about all of this, very quickly and almost without us noticing, cryptocurrency will no longer be a new thing, but the status quo. I propose that you see for yourselves the huge advantages, functionalities, and opportunities that DealShaker has to offer. Let's take a closer look. Generally speaking, we managed to collect the leading trends in e-commerce and put them under DealShaker's roof. Combined payment, personalized offers, quick and convenient search, attractive promotions for sellers, an extremely important communication channel between the parties via a message center, reviews and discussions from customers, video presentations for the products, lots of practical solutions, and countless functionalities connected to managing and tracking promo codes and deals, an extremely good mobile version of the platform, and many more. We start with the homepage of the platform. Since we're talking about a platform giving equal access to sellers from around the world to the global market, it was very important for us to give the opportunity for localization of the platform. The visitor can change the platform language and the currency for the deals. The main focus of the homepage, of course, are the various special deals and personalized offers. What about the future deals? The future deals are deals promoted by merchants, which make them more visible on the top of the page. The logic behind the order is based upon the time of update, with the most recent ones being on the top. We all know how important advertising and product positioning is for a website or e-commerce platform. The deals and offers promoted in future deals are both 37% more than the other deals. The data speaks for itself. This is the most successful way to present a given product or service and promote it among the most people. This is a guaranteed way to increase and speed up sales. All promoted deals are, of course, connected to the customer search, keywords, and applied filters. So connecting, buying, and selling and making a purchase is as easy as possible. What about the deal of the day? Aside from featured deals, we also have a deal of the day section, promoted by sellers and promo deals, advertising certain discounts. The platform offers various advertising options positioned at different locations around the web page, so that every seller can find the best way to sell their products and services, and the customer can easily find his way around the huge variety of deals. What about navigation and personalized results? In the navigation, we see all categories, and respectively the subcategories, while on the right, we have a space for promoted deals. We also have a section for best sellers, an option that can be a very helpful guide for smaller sellers and starting businesses, as well as for buyers looking for certain goods. As we saw last year, the pandemic created a totally new category of high-demand goods. For all registered users, we also have personalized
special offers with deals most suitable to his taste and preferences. Personal recommendations are proven to be one of the most profitable ways to sell. More than 75% of users say they are happy when a given brand sends them personalized offers and messages. The personalization of a customer's experience is now absolutely necessary when it comes to an e-commerce of such scale. The biggest helper for customers on the platform is the main filtration section, in which we have collected many options for quick, efficient, and convenient search and filtering. There is a rule saying that good filters are key for e-commerce success, especially for a platform of the scale like DealShaker. There are hundreds of thousands of products and just as many sellers. That is why it was a high priority for us to provide an easy, precise, and convenient filter, which can answer all the customers' needs. Here, we also have the opportunity to save our searches and to create our own search filters. All this with excellent navigation, which makes it easy and convenient. What about the search? The search function has all the useful and possible combinations of data so that the shopping can become as easy, precise, and quick as possible to all kinds of searches. When we talk about such a huge number of products, the filters play a key role in optimizing the whole purchase process. And what about the categories? First of all, we have a filter by category. It's the middle of the summer, the family is preparing for a vacation by the sea. I can find anything and everything we may need, from a sunbed for the wife to a cooler for the drinks and toys for the children. Each category has useful subcategories, which can make it as easy as possible to find the goods we are searching for. What about the location? We also have the geolocation of the deals and merchants, something which is extremely important, especially when we're talking about a global marketplace and deals from the whole world. The user has multiple checkboxes with all continents and countries in alphabetical order to find what he needs. Every filtration affects the global interface of the website. We have, of course, talked about additional search filters, like search by seller, by delivery, self-organized shipping, redeem at location, etc. With sliders, we also set the price range for the deals. Something very important that sets DealShaker apart is filtration based on payment methods. This is a platform which allows combined payments with euro, local currency, yuan, Bitcoin, and other cryptocurrencies. The rating is a completely new moment in the platform, which is useful to both parties of the deal. Acquiring a good rating and positive image is extremely important for the sellers on the platform. People trust ratings for products and services given by other customers and take them for a real and objective measurement of quality. They are an important tool for attracting more customers and increasing sales. More reviews and a higher rating automatically means your business will end up in more search results. What about the reviews? They can be submitted only by customers who have already purchased from the seller. This way, we have completely eliminated the scenario in which the seller receives negative reviews and comments from people who simply don't like him. It's very important that feedback, rating, and reviews are formed in an objective manner and to be helpful and not to become a tool for bad competition. In the list of comments, you will see the name of the user who made the comment, and there are buttons to initiate a discussion with him and work over feedback. There is also the option to add products to the wish list and to keep the product
you're interested in there. A notification is sent to the customer to remind him that the wanted deal will soon become available or it will expire. We have designed several reminders and notification layers for the end users with expiring coupons, abandoned carts, and etc. The video content has become an extremely important factor in e-commerce. The share of video traffic on the web is more than 80% in 2020. And if people want video content, we will not only provide it, but it basically becomes an obligatory element for the e-commerce. This is the place to mention that we developed a message center in which you can exchange messages with the seller inside the platform at any time. The message center is an extremely quick and useful way of communication between the parties in the deal. The seller can attach files and send us documentation connected to the deal. We can save and archive our correspondence or return to it at a later point. The center helps the better managing and tracking of orders, invoicing and deliveries, especially for smaller sellers on the platform. On the side column, there are also connected deals, connected products, offers, and deals which the seller added when creating the offer. Together with a specific offer for a bicycle, for example, the seller can offer a backpack or additional accessories and extras. When buying a deal, the customer can see a list of the coupons which he used for it. What about the shopping cart? Let's take a look towards the deal basket. We see the delivery address and the deals are ordered based on the seller. A very important detail to note, every seller decides for himself whether he will accept cryptocurrency or not. When the deal is finalized, the customer also receives the respective coupons. The user can print them as a PDF or receive them by email. We can see the list of our received coupons and their current status. Which one is used? Which one expires? When it expires? In the customer's profile, the coupons appear in order of their expiration date, so he is constantly reminded if he has less than 30 days of validity for a given coupon. The public profile of each merchant in the platform gives the main information about him. A counter with active deals, list of his last offers, his addresses, as well as buttons for sending him a message or leaving a review. We have given the option to each merchant to have several accounts, as he may have multiple businesses. When finalizing the deal, the customer has to show the delivery location. What about the payment? Another important moment, the merchant can decide what percentage of the deal has to be paid in euro and what in cryptocurrency. Here, the merchant chooses a duration for the promotion and pays for it with credits. It was very important for us to use only the best modern technologies for protecting personal data, credit debit card information to guarantee a safe and secure shopping experience and payment in all its forms on the platform. What about the deals? In the merchant's profile, we see all his deals sorted by their status, active, awaiting approval, drafts, and etc. This way, the process of generating, promoting, and managing deals is made as easy and optimized as possible. Apart from advertising his products, the merchant can copy and duplicate any deal he has created before and modify it. This is especially useful for merchants who offer different options of the same product. The merchant may also browse reviews from end customers for his deals and reply to them. He can also open a discussion towards his country manager, who is responsible for his profile and offers. There, the merchant may disprove a bad review, and the country manager may decide whether to leave it or not. Customers may add photos
and other proof when making a complaint about a certain product. Our Deal Shaker has the best cocktail for your company, no matter its scale and market orientation or geographical location. This platform is the result of our common efforts. For us, it was a privilege to be part of the platform, in which we can say with confidence that we infuse the future of e-commerce and digital technologies for the global digital market. Thank you for your attention, for participating in this incredible event. Don't miss out the Deal Shaker trainings planned for tomorrow. Back to our amazing host in China. Thank you for your thorough introduction. 感谢弗拉迪斯拉夫·维尔科夫的精彩讲解。我相信今晚所有的家人都对新商城 APP 给予了最美好的期待，期待它带给我们喜悦、丰硕和福祉。那么接下来我将会为大家开出我们今晚的福利，各位请看大屏幕。没错，您现在看到的大屏幕上所呈现的就是我们价值1200欧元的意大利著名品牌贝纳利自行车，骑上它帅酷拉风。那么今晚将会有3位幸运儿获得它，他们将会是谁呢？让我们共同拭目以待。那么在我们开启这一轮抽奖之前，我要先简单的来为各位介绍一下我们的抽奖规则。在这一轮的抽奖环节当中呢，我将会大家开启3次的抽奖，抽取3位不同的幸运观众来送出我们的礼品。在这里要提醒各位的是，我们在抽奖的过程当中，也许会出现重复的状况。如果获奖人员重复，我们将会为大家重新抽取，最后确保有3位不同的获奖人员。同时呢，我们也希望能够把这一份幸运传递给更多在直播间前观看我们直播的小伙伴们。好了，各位，开启我们今天的第一轮抽奖喽！各位准备好了吗？倒计时3秒钟的时间，3、2、1，开始。将会是谁呢？第一位获得我们奖品的幸运儿，停！恭喜景慧明，恭喜你是我们今晚第一位获奖的幸运儿，记好景慧明。好的，开启第2轮抽奖，3、2、1，开奖。好，停。恭喜张江涛，我们今晚的第2位幸运观众，恭喜你！好了，各位，让我们大屏幕再次滚动起来，抽出我们今晚第3轮最后一位幸运儿，开始。我们最后一位倒计时3秒钟，好不好？3、2、1，开奖！恭喜白喜相，非常喜庆吉祥的名字，白喜相。再一次恭喜我们3位获奖的幸运观众，你就是我们今晚最为幸运的3位观众了。也希望你们能够把 Deal Shaker 的这一份幸运传递给身边更多的家人朋友们。好了，各位，相聚的时光总是非常的短暂，但生活的乐趣就在于我们永远会对未来充满期待。那么明天我们的欢乐还将延续下去。请各位明天上午10点钟一定准时上线，我们届时将迎来新商城开启后的第1次网上大型活动及 Deal Shaker 2022年新春年货线上展销会，到时候将会有大量的优质产品闪亮登场，各位家人一定不要错过哦。那么与此同时，还要告诉各位的是，明天下午3点钟，我们将会举办 Deal Shaker 新商城 APP 的线上培训会，同时也还要提醒大家记好时间，届时准时收看。那最后终于要和大家说晚安了，但是呢，我还有好消息要跟各位公布哦，也就是今晚的线上盛典只是 Deal Shaker APP 在中国开启的序幕。在3月份，我们还将会有更加精彩的线下活动为各位呈现。届时，家人们将齐聚中原腹地，在那里，
我们将会有一场盛大的 party， 也会有更多豪华的奖品等待着大家。各位想不想知道？提前透露一下呢？请看大屏幕。没错，各位，您刚刚看到的2支视频当中的汽车小鹏 GS31以及蔚来 ET7，便是我们今年3月线下活动当中将会送给各位的豪华大礼。他们最终会花落谁家呢？让我们共同拭目以待。那么最后，我们还要感谢我们本场活动的赞助商，他们分别是绝泉清水喜宝、海南道真电子商务有限公司，以及雅典娜商业管理有限公司、资中县晨宇科技有限公司、石柱土家族自治县年丰农业发展有限公司、凯墨国际、成润食品安徽益美康有限公司，以及启程供应链纯小丝、未来市、物产中大集团、法国迪奥旗下的内衣品牌爱达迪奥、北京金宝洋品牌运营管理有限公司，感谢各位赞助商的倾情赞助。今晚我们欢聚一堂，今晚我们激情澎湃，今晚我们共同见证 Deal Shaker 商城全新启航。各位家人们，让我们共同携手努力，共赢未来，一起加油！各位晚安，再会。
Recording stopped. Alo, mọi người nghe không không? Ôi trời ơi. Nghe rồi Du ơi. Các bạn người Trung Quốc bạn ôi cái gì vậy? Tiếng ở đâu vậy ta? Dạ không có tiếng gì hết anh Du ơi. Bên anh nó tự động nhảy YouTube qua. Do các bạn Trung Quốc nãy bạn nói khúc cuối toàn là tiếng Trung Quốc không, cho nên là không biết là chương trình sắp tới là cái gì, các bạn ngưng luôn. Cho nên là đang tính đợi bạn là 1 phút để xem có cái gì không mà. Rồi bây giờ bắt đầu. Thắng ơi, để anh mời Hùng vào nhé. Dạ. Rồi Hùng ơi, đâu rồi? Hùng Nguyễn, em cho Hùng Nguyễn co-host đi Thắng này. Thắng rồi, rồi nghe rồi đó, em nói lại 1 2 4 thử đi. Alo. Rồi bây giờ bạn Hùng sẽ dịch lại những cái ý chính hồi nãy giờ nha mọi người nha. Cái gì em cũng sẽ bổ sung chung với Hùng. Rồi. Alo, mọi người có nghe ổn không ạ? Ok anh nghe. Rồi, dạ vâng. Thì đầu tiên cũng không có gì quá dài. Ông CEO mới đầu tiên ông kêu ông lên nói có một bài nói ngắn, thì đây là cái tuyên bố, cái gọi là cái thông báo đầu tiên về cái trang DealSeeker mới. Thì những cái phần này chủ yếu là nói về những cái mục tiêu của công ty và tập đoàn ở thời điểm hiện tại. Mục tiêu ngắn hạn là vẫn tiếp tục tập trung vào làm việc nhóm hiệu quả hơn. Những cái tháng vừa rồi ông không có xuất hiện công chúng là bởi vì ông muốn tập trung vào việc mà phát hành cái trang web DealSeeker này cho nó xong việc, cho nó tốt. Rồi sau đó ông nói luôn là ông chấp nhận là bỏ qua cái khâu thích nghi để có thể sẵn sàng đi sâu vào trong thị trường luôn. Ông không muốn tốn quá nhiều thời gian. Tức là chấp nhận mạo hiểm một chút để có thể gọi là cho rộng nhất có thể, ai cũng có thể vào được. Với mục tiêu là mở rộng cái mạng lưới hiện tại của công ty. Và đồng thời là cố gắng tạo ra những cái điều kiện hợp lý và tốt để phát hành cái đồng tiền OneCoin này cho đại chúng. Sau cùng thì vẫn phải đảm bảo là mọi thứ sẽ được ổn định. Tiếp theo thì tới cái phần của cái ông đó là cái công ty tên là RightClick, công ty công nghệ thông tin, nhận trách nhiệm là phát triển cái trang web DealSeeker 2.0 này. Họ nói rằng họ có kinh nghiệm từ nhiều dự án, làm công ty tới công ty, làm từ doanh nghiệp tới doanh nghiệp. Những cái khách hàng chính của họ là doanh nghiệp. Họ biết rằng là những cái hệ thống giống như AI, chatbot hay những cái hệ thống server ảo nó gọi là rất là quan trọng trong cái thời điểm hiện tại. Bởi vì là khi mà bán hàng 4.0 rồi thì họ cần phải giao tiếp nhiều và đặc biệt là tập trung vào những cái nền tảng trên mạng. Ông có nói qua một chút về cái việc mà Bitcoin vừa rồi là cái mà tài sản mà được rất nhiều nhà đầu tư tập trung. Và cái lượng giao dịch nó nói luôn là tổng là 84% những cái giao dịch mà
trao đổi Bitcoin với nhau là thực hiện ở trên mạng Internet, chứ không phải trực tiếp ngoài đời giống như buôn bán ngày xưa. Và như thế là tập trung vào cái deal cycle này để có thể đi được một cái hướng đi tương tự như vậy, sẽ tập trung mua bán hết trên mạng luôn, hạn chế mua bán người và người, và tập trung vào địa phương hóa, từ mua bán ở level địa phương chứ không phải là cái level quốc tế quá xa giống như cái Amazon hay này kia nọ đang ở thời điểm hiện tại. Tiếp đến là ông tập trung vào nói những cái tính năng của Deal Checker 2.0. Như cái tính năng đầu tiên là quảng cáo về hợp đồng tương lai. Ông nói nguyên gốc là future deal. Ông ghi chú luôn là những cái quảng cáo cho những cái deal sắp tới này nó nhiều hơn những thứ còn lại. Ở tất cả những website khác là 37%. Ở những cái chỗ khác thì người ta đã tập trung vào quảng cáo cái phần này rồi rất là nhiều, thậm chí bây giờ nó đang là cái phần lớn. Và Deal Checker cũng sẽ làm theo cái hướng tương tự. Cái tiếp theo là cái Deal of the Day, quảng cáo giống như khi mà người ta có quảng cáo giảm giá một cái gì đó sâu và rộng, kiểu có thể là 60-70%. Họ muốn nhiều người biết nhất có thể, và có thể đem cái deal này lên cho người ta duyệt vào phần Deal of the Day. Từ đó mình được quảng cáo nhiều hơn. Cái mục tiếp theo là best seller, bán chạy. Nên là không cần phải nói quá nhiều, những cái gì được người ta mua nhiều sẽ được tự động quảng cáo hết. Tiếp theo là họ muốn tập trung vào cái thói quen mua sắm của từng cá nhân, personalized offer. Họ sẽ cố gắng dùng những cái AI, những cái thuật toán để dự đoán xem từ thói quen của người mua thì họ sẽ mua sắm như thế nào và quảng cáo dựa trên những cái đó. Tiếp đến là khi mà một người mua sắm họ tìm kiếm thì họ sẽ muốn lọc kết quả. Deal Checker có rất là nhiều, Deal Checker mới này sẽ có cho rất là nhiều lựa chọn để lọc từ theo loại những cái truyền thống. Những cô chú bác anh chị ở đây đã từng mua sắm trên những cái trang web giống như kiểu Shopee hay là Tiki thì sẽ thấy những cái bộ lọc này sẽ có luôn trên Deal Checker. Và có thể là người dùng sẽ tự tạo bộ lọc theo ý thích của mình. Tiếp đến là phần thanh toán. Hiện tại Deal Checker 2.0 sẽ cho phép thanh toán theo tỷ lệ là có thể tiền euro hoặc là cộng với tiền OneCoin hoặc là những cái đồng crypto khác. Cái này do người bán họ có quyền đặt ra. Tiếp tới là khách hàng sẽ được review hay là cái gì nhận xét về người bán, và chỉ có những tài khoản đi mua hàng mới được quyền đăng những cái nhận xét này để đảm bảo cái tính cạnh tranh công bằng, khách quan. Và khi mà đi mua hàng thì chúng ta sẽ được giới thiệu những cái coupon phiếu giảm giá, và trang web hệ thống sẽ nhắc nhở chúng ta về những cái coupon này trực tiếp luôn ngay trên trang mua hàng và trong khâu check out, và tài khoản người mua sẽ nhận được những cái thông báo là coupon của bạn còn bao nhiêu ngày và được giảm bao nhiêu. Tiếp đến là một cái trung tâm tin nhắn hỗ trợ khách hàng. Người mua sẽ liên lạc trực tiếp với người bán giống như chat của Messenger Facebook, và từ đó người mua người bán có thể trao đổi giấy tờ, hàng hóa và thư từ với nhau để giúp giải quyết những cái khúc mắc vấn đề, hoặc chỉ đơn giản là cho người mua họ có thêm nhiều thông tin trước khi đưa ra quyết định của mình. Và về phần người bán, trên hồ sơ của người bán sẽ có trực tiếp quảng cáo những cái deal từ những cái shop của họ, và một tài khoản người bán có thể có nhiều cái phần khác nhau. Là one user can have multiple merchant account. Một người dùng có thể có nhiều tài khoản bán hàng, bởi vì họ có thể bán nhiều mặt hàng khác nhau. Cuối cùng họ muốn dành riêng một cái phần để nói về việc bảo vệ thông tin người mua hàng. Những cái thông tin nhạy cảm giống như thẻ ngân hàng hay là gì rất chú trọng và được bảo vệ kỹ càng. Và cuối cùng là họ cho phép là người bán có thể theo dõi cái quá trình duyệt deal. Ví dụ cô chú bác có thể muốn quảng cáo là cái deal này tôi đang giảm giá 60-70%, đăng gửi trực tiếp lên công ty, và mình sẽ được theo dõi quá trình này từ cái lúc mình gửi, xác nhận là đã gửi, cho tới xác nhận công ty nhận được và đang duyệt, và tới kết quả cuối cùng là họ duyệt hay họ không đồng ý.
Và trong trường hợp cuối cùng thì khi mà có những khúc mắc, có những vấn đề xảy ra, Deal Checker sẽ có bộ phận quản lý theo từng nước và theo từng đất nước, và người mua lẫn người bán đều có thể khiếu nại lên những cái bộ phận thẩm quyền đó. Rồi, em xin hết rồi. Ok, Dũng ơi, Dũng dẫn chương trình tới đi Dũng ơi. Dũng nghe đây. Đấy, Hùng dịch xong rồi. Thì xin bổ sung này, khoan để từ nãy có nghe thêm cái phần là ngày mai chúng ta sẽ có một cái buổi training và Deal Checker đó. Không biết là anh nghe vậy có chuẩn không Hùng ơi? Là buổi ngày mai đấy. Cái phần đó em cũng chỉ nghe được là ngày mai sẽ có một cái gì đó, chứ em không có chắc, bởi vì cái phần đó tiếng Trung nó nhiễu quá, em không chắc được là cái training hay là cái gì đó. Rồi, vậy là cái phần đó là anh nghe là họ có một cái buổi training để xài và Deal Checker vào ngày mai. Không biết là chúng ta có được tham gia không thì chưa biết. Rồi, cái này chốc nữa chị sẽ xin lại đường link của ông CEO ông nói, và xem chúng ta ngày mai như nào, chắc là sẽ làm được. Mình xem họ làm giờ nào. Ok. Dạ. Rồi. Em có xin bổ sung một vài ý nữa là nó nói lên tầm quan trọng của Deal Checker chúng ta, đó là dựa trên cái điều khoản là ngang hàng giữa người mua và người bán. Có nghĩa là nó bỏ qua rất nhiều khâu trung gian, giúp cho chúng ta là tiết kiệm được chi phí và tiền bạc, để chúng ta có thể là khi mà chúng ta bán hàng online á, chúng ta có thể là bán được giá tốt hơn cho những người mua hàng. Đó, em bổ sung thêm phần đó thôi ạ. Có nghĩa là những người mà tham gia vào Deal Checker là sẽ được mua được cái giá là sẽ thấp hơn so với thị trường bên ngoài. Đó là cái điều mà thu hút nhiều người vào xài Deal Checker chúng ta hơn. Và có một cái chức năng nữa là về tracking, có nghĩa là nó sẽ tìm thấy được cái người mua mà người ta đang đúng nhu cầu của họ đó. Nghĩa là trong Deal Checker nó sẽ có một cái AI là một trí thông minh nhân tạo, có nghĩa là hiểu được người đó đang tìm kiếm gì, và từ đó là Deal Checker sẽ đưa cái quảng cáo đến đúng với cái người đó để có thể tăng cái khả năng bán hàng lên cho merchant. Dạ, em xin hết rồi đó. Cảm ơn Hùng nha, Hùng dịch rất là tốt luôn. Anh anh nghe rất là khó nghe, nhưng mà em dịch gần như là 100%. Cảm ơn em đã hỗ trợ cộng đồng. Dạ vâng, cảm ơn anh. Ok. Dũng ơi, cho Dũng hỏi một chút là Dũng chưa nhìn thấy cái nội dung Dung tối nay là gì nhỉ? Bởi vì Dũng vừa vào phòng thông tin không có thấy. Phần tiếp theo là chị Mai Loan đúng không chị ơi? Hôm nay chủ yếu hôm nay chúng ta là để nghe buổi livestream trực tiếp này. Thế thì mình cũng biết là buổi livestream trực tiếp là hết nhanh thế. Không sao. Chúng ta có thể nghe Thành chia sẻ thêm một chút về cái 2.0, về cái Deal Checker 2.0. Dạ, ok chị. Vâng, em đang ngồi cạnh anh Đại Trường Thành. Bây giờ anh sẽ nói với chúng ta kỹ hơn về cái Deal Checker 2.0 được không ạ? Cái nhận định thôi cũng được. Thành có ý kiến gì riêng của Thành đó? Có cái gì khác so với trước đây không? Ok. Dạ. Em Thành xin gửi lời chào tới toàn thể cộng đồng online Việt Nam chúng ta đang nghe Zoom ngày hôm nay nhé. Thì em xin thay mặt cho công ty đội kỹ thuật của công ty Việt Nam Deal Checker có một số cái nhận xét về cái trang web mà phiên bản 2.0 của chúng ta. Có nghĩa là em mới trải nghiệm một chút, em mới vào đăng nhập vào một chút thì em thấy cái nền tảng của chúng ta đấy ạ. Về trực quan về giao diện Thành ơi, đăng nhập được rồi hả? Có Thành đăng nhập và Thành đang lướt từng cái hạng mục, một từng cái tính năng một để xem là nó có những cái gì nó hay. Ok. Vậy là đăng nhập được rồi nha mọi người nhé. Thì em thấy nó thế này, có nghĩa là bây giờ nền tảng mới là đang có thể di chuyển được tất cả, gần như hầu hết tất cả những cái dữ liệu mà bên cái nền tảng cũ của chúng ta sang, từ deal cho đến những cái mà dữ liệu mà chúng ta mua bán hay chúng ta tạo merchant, tạo deal ở trên đó sang cái nền tảng mới. Đấy thì đây là những cái mà
em thấy là em nghĩ là hầu hết là chúng ta phải làm lại mới. Nhưng mà em thấy ở đây là như những cái merchant, những cái deal của em, những cái coupon của em mà em thực hiện mua bán ở cái nền tảng cũ đấy, thì em thấy hầu hết là nó có đầy đủ. Thế nên là về cơ bản, về giao diện mọi cái thì em thấy nó trực quan, và đương nhiên là nó pro và nó đẹp hơn rất nhiều so với cái nền tảng cũ rồi. Cái này thì chúng ta không phải bàn cãi. Đúng không? Và cộng thêm nữa đó là em nghĩ là tại sao mà tập đoàn lại chọn cái nền tảng mà phiên bản DealSeeker 2.0 này mở, có nghĩa là ra mắt tại sự kiện mà DealSeeker tại Trung Quốc đấy, có nghĩa là sự kiện Expo đấy. Thế thì đây, dưới góc nhìn của em ấy, thì em có thể nhận định ở đây nó là một cái chiến lược. Tại vì sao? Vì bản thân Trung Quốc ấy là một trong những cái đất nước mà chiếm 1/4 dân số thế giới rồi. Nếu mà xét về chiến lược marketing thì đây nó là một trong những cái bước đi mang tính gọi là chiến lược đấy. Thành ơi, ơi, Du Sinh nói mọi người khoan, hãy đăng nhập vào DealSeeker nhé mọi người ơi. Khi nào em báo được rồi thì đăng nhập nhé. Sao Vì đang có một số cái đường link nó đưa vào xen ngang để nó cố tình nó hack tài khoản của chúng ta đấy. Mọi người khoan, hãy đăng nhập. Ok. Rồi ok, Thành nói tiếp rồi. Thực tế ở đây thì em mới chỉ vào sơ qua một số các cái chức năng thôi. Thế nên là vừa nãy em đang nói về cái mặt về chiến lược. Thì ở ngày hôm nay á, theo như cái nhận định của em ấy, thì đây là một cái chiến lược mà khá là em chưa biết là dùng cái từ nào để nghe cho nó hay hơn. Thế nhưng mà chúng ta có thể hình dung đây là một chiến lược mà tiếp cận, có nghĩa là phổ cập cái nền tảng DealSeeker ra toàn cầu, có nghĩa đi từ cái quốc gia mà chiếm 1/4 dân số thế giới, mà cũng là một cái đất nước mà đang có cái nền tảng mà thương mại điện tử lớn, có thể nói là nhất nhì trên thế giới hiện nay, giống như là giống như nền tảng Alibaba đấy, là có tới hơn 500 triệu người dùng, tính theo cái con số thống kê gần đây nhất. Thế thì ở đây ấy, có thể là trong cái mà tương lai gần thì nền tảng DealSeeker phiên bản 2.0 của chúng ta đấy, mà ứng dụng tiền kỹ số vào, thì khi mà được public và công khai chính thức tại sự kiện Colombia thì cũng giống như là một cái lời khẳng định với tất cả thế giới về cái dự án online của chúng ta. Nó một cách giống như là công khai minh bạch ấy. Và cũng là nâng cái tầm nền tảng của chúng ta lên, và từ đó chúng ta tập đoàn có thể là cạnh tranh với bất kỳ một cái nền tảng nào mà hiện nay đang nổi tiếng trên thế giới đó, ví dụ như là Alibaba của Trung Quốc, rồi là nền tảng Amazon, rồi eBay của Mỹ. Và có thể là tại thị trường châu Âu, nền tảng DealSeeker của chúng ta có thể là một đối trọng về mặt nền tảng thương mại điện tử so với 3 nền tảng lớn trên thế giới hiện nay mà chúng ta được biết tới. Còn đối với Shopee, Lazada tại thị trường Việt Nam thì đấy nó chỉ là một cái nền tảng nó nằm ở cái góc độ đó là cũng nói về cái sự hiện diện của nó trên có nghĩa là 6 quốc gia trong khu vực Đông Nam Á, thì Lazada và Shopee cũng là một cái nền tảng, cũng là một cái đối thủ đáng gờm đối với nền tảng DealSeeker của chúng ta. Thì đây em xét về mặt chiến lược nhé, thì tập đoàn nổ phát súng đầu tiên để công bố với thế giới về cái nền tảng DealSeeker ấy, thì đây em xét về chiến lược marketing, thì đây là một trong những bước tiến mà gọi là đột phá đấy, là để tiếp cận với thị trường toàn cầu. Còn cái sự kiện ngày hôm nay ấy, thì em không có nghĩa là em chưa biết là những cái thông tin gì nhiều liên quan đến sự kiện ngày nay, thì đến giờ này chúng ta chỉ mới xem được có một chút về cái có nghĩa là cái trong cái giai đoạn ban đầu đấy, thì thực tế ở đây nó chưa có quá nhiều thông tin, nhưng mà cũng chỉ là một cái tuyên bố với thế giới về cái nền tảng của chúng ta bắt đầu ra mắt. Còn cái sự kiện ở Colombia thì em nghĩ nó sẽ rõ ràng hơn rất nhiều thứ khác nữa. Thì ở đây thì em xét nếu mà theo cái góc nhìn của em về cái sự kiện ngày hôm nay ấy, thì đây là em đang nói về gọi là tính chiến lược thôi, về cái tính mà gọi là về chiến lược marketing đó.
có cái nền tảng Deal Seeker mà ra đời ngày hôm nay thì em nghĩ là chắc chắn là tập đoàn sẽ cải thiện được tất cả những cái mà bất cập, những cái thách thức mà ở nền tảng cũ đang gặp phải. Giống như vừa nãy Hùng có dịch ra về cái có nghĩa là cái anh mà giám đốc kỹ thuật mà quản lý cái dự án mà nền tảng Deal Seeker này, thì anh có đưa ra rất nhiều các cái chức năng, các cái tính năng và chúng ta quan tâm nhất đó là cái phương thức thanh toán. Thì ở trong này nền tảng của chúng ta là nền tảng đầu tiên trên thế giới tích hợp các loại mà phương thức thanh toán liên quan đến tiền kỹ số. Thì em nghĩ đây là một trong những cái mà nó gọi là một nền tảng tiềm năng mà đi đầu trong xu hướng một cái kỷ, có nghĩa là hướng tới một cái phương thức thanh toán mà hiện đại liên quan về tiền kỹ số đấy. Trong cái kỷ nguyên số hóa này thì em nghĩ nó sẽ là một cái bước đột phá so với các cái nền tảng thương mại điện tử đang có mặt trên thị trường truyền thống hiện nay. Thì cơ bản thì em mới chỉ đưa ra một số cái như thế, vì thực tế là cái thông tin đưa ra vẫn chưa phải là quá nhiều. Thế nên là dưới góc độ cá nhân thì em cũng chỉ là đưa ra một số cái nhận xét ở đây, thì em chỉ đánh giá sâu về cái gọi là về mặt chiến lược thôi, chiến lược đấy. Thế nên là đây là một cái bước đi khá là tuyệt vời của tập đoàn trong cái vấn đề mà tiếp thị toàn cầu đấy. Thì cơ bản hôm nay em chỉ có thể một số cái nhận định như thế. Còn không biết là cộng đồng chúng ta thì rồi chị Mai Loan có những cái nhận xét hay là có những cái gì không? Rồi Du có những cái nhận định gì không? Thì Thành cơ bản này Thành chỉ có những cái nhận xét là về mặt chiến lược thôi. Ok Thành. Vừa rồi trong đó có Du có nghe là Deal Seeker chúng ta sẽ có luôn cả chatbot. Là mọi người mấy lâu nay mọi người đã dùng cái chatbot của công ty rồi đúng không ạ? Mọi người thấy rất là tuyệt vời. Có nghĩa là khi chúng ta chat thì có một con robot nó ra nó chat theo những câu hỏi thường gặp. Thì ở Deal Seeker này chúng ta cũng sẽ có để nó hỗ trợ chúng ta bán hàng, ví dụ như hỏi những câu hỏi thường gặp về cái sản phẩm của chúng ta đang bán á, để phục vụ nhiều khách hàng hơn mà ít tốn chi phí để mình thuê nhân viên mình trả lời những câu hỏi đó, thì chúng ta sẽ có được chatbot đó luôn. Rất là vui mừng. Dạ rồi, em chỉ như đó thôi à. Không biết là cộng đồng có ai có cái thắc mắc gì rồi. Chúng ta sẽ xem lại các cái video ý. Đương nhiên hôm nay là mới là demo của cái Deal Seeker, và để từ demo đến hoàn thiện thì chúng ta phải chờ ngày 27 tháng 1 thì chúng ta sẽ hoàn thiện. Nhưng chúng ta cũng biết là ngay từ năm 2017 16 thôi, Dr. Rula đã đào tạo và đã nói là cái trang web của Deal Seeker của chúng ta, cái trang thương mại điện tử của chúng ta, lúc đấy chưa biết là trang Deal Seeker, chỉ biết là trang thương mại điện tử thôi, là sẽ rẻ hơn ở bên ngoài. Chúng ta nghĩa là trên trang Deal Seeker sẽ rẻ hơn chúng ta ra ngoài siêu thị hay ở ngoài nào đó để chúng ta mua. Chính vì vậy mà cái trang của chúng ta sẽ thu hút một lượng người đáng kể, vì chắc chắn chúng ta sẽ rẻ hơn. Cơ bản là trang của chúng ta là trang mà đi từ nhà sản xuất đến tay người tiêu dùng. Tất cả những nhà sản xuất sau này cũng sẽ vào trang của chúng ta bán. Chính vì vậy mà nó sẽ rẻ hơn ở bên ngoài. Theo Dr. Ra nói là 10% rẻ hơn so với bên ngoài, cho nên là chúng ta sẽ thu hút được cái lượng khách hàng rất là lớn. Và từ đấy chúng ta sẽ là những cái merchant ấy, sau này ấy, mà muốn vào đây bán ấy, là phải rẻ hơn là một. Thứ hai là phải mua các gói khóa học được vào bán, nghĩa là mua các gói khóa học để đang deal để bán. Và muốn sản phẩm mà được quảng cáo như lúc đấy bạn Hùng có nói đấy, sản phẩm mà được quảng cáo thì phải có được các cái tin nhắn về bình luận về cái sản phẩm đấy tốt, thì cái sản phẩm ấy mới được quảng cáo. Chúng ta thấy là đấy là những cái mà cũng đang ở trong các cái trang thương mại điện tử, thí dụ như là Shopee, Lazada cũng đang có các cái khung đó. Thế thì chúng ta thấy là bản thân chúng ta như Thành nói đấy, trang của chúng ta là trang đầu tiên mà có thể tích hợp với một số cái đồng tiền điện tử khác. Như lúc đầu tập đoàn có đưa ra là hai cái trang thương mại điện tử để thanh toán cùng đồng tiền điện tử với chúng ta đấy, là BigPay và Coinpay đấy. Đấy thì bây giờ là đã chứng minh là
tập đoàn đã đưa một số các đồng tiền điện tử khác vào với cái trang của chúng ta. Cho nên là gì, việc của tập đoàn đang làm, Mai Lan tin chắc 100% rằng tập đoàn sẽ hoàn thiện cái trang web của tập đoàn một cách tốt nhất có thể, vì không có lý do gì họ không làm được điều này. Cho nên là việc của chúng ta bây giờ, việc của chúng ta thôi ạ, việc của chúng ta là làm thế nào. Thứ nhất, chúng ta đưa các cái doanh nghiệp vào để họ biết đến cái cộng đồng của chúng ta, để họ bán hàng trong cộng đồng của chúng ta. Và khi họ bán hàng thì chúng ta cũng được một lượng hoa hồng đáng kể, một cái lượng phần trăm ấy ạ, một lượng 0,5% thôi, nhưng doanh số của họ rất là nhiều và chúng ta cũng được hưởng theo cái đó. Đấy là cái mà một cái network bình thường không thể có được, mà chúng ta tự dưng đưa một người nào một cái đường link ở đâu vào thôi, chúng ta chỉ gửi đường link chúng ta lên trang mạng xã hội thôi, thì chúng ta, doanh nghiệp đấy họ thấy được cái cộng đồng của chúng ta và họ bán là chúng ta cũng được hưởng. Đấy là chúng ta phải làm. Cái thứ hai là chúng ta phát triển hệ thống. Chúng ta biết là càng nhiều người biết đến đồng coin thì đồng coin chúng ta càng giá trị. Chính vì vậy mà nhiệm vụ của chúng ta là gì? Kết nối merchant. Thứ hai là mở rộng thị trường để nhiều người biết đến đồng coin hơn nữa. Đấy là trách nhiệm của chúng ta và cũng là mục đích mà Deal Circle Việt Nam đi cái chuyến hành trình lịch sử này, để giúp cho cộng đồng chúng ta, để nhiều người biết đến OneCoin nhiều hơn và được sở hữu đồng OneCoin nhiều hơn. Vì sau ngày 31 tháng 1 là đồng coin của chúng ta sẽ không còn nhiều nữa. Tất cả các gói khóa của chúng ta sẽ không còn nhiều nữa. Và cứ 3 tháng sẽ thay đổi một lần khóa học. Có nghĩa là đến ngày 30 tháng 3 là tất cả mùng 1 tháng 3 thôi ạ, là tất cả các cái gói khóa học hiện tại chúng ta đang có là dừng lại. Còn cái gói mà nhiều coin thì đương nhiên là 31 tháng 1 này đã dừng lại rồi. Thế là chúng ta thay đổi một cái gói khóa học khác. Thế thì có thể là sau mùng 1 tháng 3 chúng ta sẽ thay đổi gói khóa học nào, ví dụ như là Alpharet hay là Merchant, thì đấy là việc của tập đoàn sẽ đưa ra. Còn việc của chúng ta là bây giờ chúng ta tập trung vào tài khoản của mình, hỗ trợ đội nhóm phát triển cộng đồng và để làm thế nào cho Việt Nam sở hữu nhiều đồng coin nhất. Đấy là mục tiêu của Việt Nam Deal Circle đi chuyến hành trình này. Và rất hy vọng là các điểm giao dịch của chúng ta chưa hoàn thiện thì hãy hoàn thiện tại tỉnh thành của mình. Vì nếu mỗi một tỉnh thành của chúng ta mà không có một điểm giao dịch chuẩn có nghĩa là gì? Chúng ta phải có một cái mặt bằng để có thể hỗ trợ được anh chị em, hoặc là có một cái quán cà phê 100% OneCoin và cùng với bán một số mặt hàng của công ty nữa. Vì sau này không phải chỉ một số mặt hàng này đâu, còn rất nhiều thứ chúng ta có thể mua bằng 50%, 80%, 100% bằng OneCoin tại tỉnh thành của chúng ta. Chính vì thế mà tỉnh thành nào mà đang chưa hoàn thiện cái điểm giao dịch của tỉnh thành đó thì anh chị em sẽ họp lại bàn với nhau để làm thế nào ra được một cái điểm giao dịch chuẩn nhất có thể. Ví dụ như là vừa rồi công ty Deal Circle Việt Nam đi một số tỉnh thành thì ví dụ như Tiền Giang là chắc chắn chúng ta sẽ có một cái điểm rất tuyệt vời. Ở Gia Lai rất nhiều lần Mai Lan đã đến và cũng rất nhiều năm, nhưng đến bây giờ chúng ta mới có được một cái điểm giao dịch, một cái quán cà phê rất tuyệt vời. Đó là cái quán cà phê của nhà chị Liên và rất là to, rất là rộng. Và chúng ta sẽ làm một cái quán cà phê 100% ở đó và một điểm giao dịch chuẩn ở đấy. Và muốn làm được như thế thì anh chị em phải tập trung, không phải chỉ một người mà tập trung một nhóm. Cũng giống như là Deal Circle Việt Nam nhận cái nhượng quyền này không phải một cá nhân của Mai Lan, mà là cả công ty Việt Nam Deal Circle nhận nhượng quyền. Thì các điểm giao dịch cũng vậy ạ, không phải một cá nhân có thể làm được. Và cũng cảm ơn anh chị em Nha Trang. Hôm nay về đến Nha Trang cũng vậy. Nha Trang thì trước đây cũng đã có điểm giao dịch nhưng chưa chuẩn, chưa rộng, chưa lớn và chưa hoàn toàn là đoàn kết. Nhưng mà đến hôm nay về thì Nha Trang đã như là thay đổi lại cả một sắc phong mới và đã tập trung lại một nhóm leader và đã tạo ra được một nhóm leader để bảo vệ, để mà lập ra một cái điểm giao dịch, một cái quán cà phê và để cho chuẩn bị cho cái bước tiếp theo của chúng ta.
Và hôm nay thì về đến Phú Yên, Mai Loan tin chắc rằng Phú Yên ngày mai làm thì lại rất là toàn là người mới, và cũng tin là ngày mai Phú Yên sẽ phát triển người mới ở đây là có thể là một điểm sẽ mạnh nhất Việt Nam để phát triển về người mới, ngoài Linh Bình vừa rồi đã thành công trong chuyện phát triển người mới. Đấy là cái mà sắp tới hành trình của công ty đi từ đây ra Bắc và đi đến các cái vùng Tây Bắc, thì ấy anh em các cái điểm giao dịch đã chuẩn bị trước để nắm bắt được. Cũng nhờ các anh em là phải theo dõi các cái hành trình mà công ty đi để chúng ta biết chúng ta cần phải làm gì và chúng ta phải làm như thế nào. Thì đấy là cái mà anh chị em đầu nhánh hãy để ý đến các cái livestream, các cái cà phê sáng của chúng ta. Và bây giờ thì rất là cảm ơn cái cà phê sáng đã đưa cộng đồng vào với nhau và rất là đoàn kết, và chúng ta phát triển một cách rất là mạnh mẽ. Và các bước đi của các bạn kỹ thuật của Việt Nam, chúng ta đang hoàn thiện lại đúng với công nghệ là 4.0, chứ không phải như Mai Lan đi từ trước là 0.4, còn các bạn ấy đang đi là 4.0. Cảm ơn các em rất nhiều, các bạn cộng đồng cảm ơn các Lục công tử và cảm ơn các em nhiều lắm. Thế thì còn vấn đề về công ty Deal Circle Việt Nam, hôm nay là ngày mùng 8 rồi, thì đến chúng ta cũng biết là về cái cổ phần của chúng ta là ai mà muốn rút thì rút trong còn 2 ngày nữa, mà ai mà được quyền mua thì hiện tại được quyền người mua đăng ký mua thì tới các cốt lõi đấy ạ, tới mấy trăm suất, nhưng mà chúng ta không có nhiều như vậy. Có thể là mỗi một suất cốt lõi mà tích cực cũng chỉ được 2-3 suất mua cái cổ phần của những người mà rút vốn thôi. Chính vì vậy mà không có nhiều để cho các anh chị em ở bên ngoài có khả năng để mua cổ phần. Và nhưng dù gì thì chúng ta cũng phải chờ hết cái ngày mùng 1 này và hết ngày mùng 5 đến 15 là mua xong cái cổ phần. Thì sau ngày 15 tháng 1 chúng ta sẽ có một buổi họp của tất cả các cổ đông, và cũng cổ đông là một chuyện nhưng cũng mời tất cả anh chị em không sao cả, kể ai không có cổ phần thì cứ vào họp để cũng thấy là đây là cũng bỏ qua một cái cơ hội. Thật sự là không có một cổ phần của công ty Deal Circle Việt Nam cũng đấy là cũng đã bỏ qua một cơ hội, cho dù là không thể là so sánh với cơ hội của Uncoin, nhưng theo Mai Loan thì đây cũng là một cơ hội để cho chúng ta sát cánh cùng nhau, và đặc biệt là về cái giá trị của cái đồng tiền chúng ta bỏ ra cũng rất là xứng đáng. Nếu Uncoin thành công thì đương nhiên cái cổ phần của chúng ta bay luôn, thì lại rất là lợi nhuận rất là cao nữa. Nhưng nếu như Uncoin chưa thành công mà Uncoin đang chờ sự thanh khoản thì chắc chắn như năm vừa rồi chúng ta cũng đã thành công 50%. Và cái năm tới này mục tiêu của Mai Loan là chưa nói đến đồng coin thành công thì chúng ta phải đạt đến 100%. Nhưng còn nếu như bơi trần mà được thanh khoản nữa thì chúng ta vài trăm% là chuyện bình thường. Thế thì rõ ràng đây cũng là một mất đi một cái cơ hội để cho anh chị em chung tay cùng với công ty Việt Nam Deal Circle. Và hy vọng là anh chị em đừng để qua cái cơ hội này nữa, nghĩa là một cái cơ hội mà để chúng ta có khả năng sở hữu được nhiều đồng coin nhất trong vòng còn 20 mấy ngày nữa thôi. Anh chị em nào mà ít coin mà có tiền thì chúng ta suy nghĩ lại với sự tính toán của mình để làm thế nào mà chúng ta có được nhiều đồng coin hơn nữa. Còn anh chị em như hôm nay cũng nhiều người rất muốn nhiều coin nhưng tiền không có, không sao, chúng ta giới thiệu người bên ngoài vào đây mua các cái gói khóa học, chúng ta được thanh khoản 25%, lấy luôn cái tiền 25% đấy chúng ta quay lại chúng ta mua coin. Thế là chúng ta vẫn có khả năng để chúng ta sở hữu nhiều coin hơn trong 20 mấy cái ngày này. Và còn cái vé nữa, cái vé mà chúng ta nhớ là cái vé quay sổ số trúng thưởng của chúng ta ngày trước mà chúng ta đóng 1,3 triệu ấy, thì vừa rồi là chúng ta đến bây giờ là lên thành 2 triệu. 2 triệu một vé, ai rút thì cũng còn 2 ngày nữa là rút, ai mua thì cũng còn 2 ngày nữa là mua, nhưng vé thì chưa thấy ai rút. Tại vì là sao? Vì là cái tiền công ty Deal Circle Việt Nam đã giữ thì tất cả cái bất cứ một thứ tiền gì, tiền cổ phần hay tiền vé cũng là tiền cổ đông của anh chị em, thì đều là được hưởng lợi nhuận theo công ty, cái lợi nhuận của công ty. Chính vì vậy mà cái vé khi chúng ta chưa làm được một cái event
đấy là khi mà event của Việt Nam Deal Circle chúng ta đưa ra thì cái vé này có thể để gấp thăm trúng ô tô, thậm chí là nếu chúng ta làm về bất động sản chúng ta có thể gấp thăm trúng nhà luôn. Và vì thế cho nên là công ty vẫn đang giữ cái tiền vé này, và anh chị em nào rút thì 2 triệu, còn nếu mà không rút thì để đấy, vẫn lợi nhuận theo cái kinh doanh của công ty. Lãi thì được lãi, mà lỗ thì phải chịu, đúng không ạ? Nhưng mà chắc chắn là không lỗ, vì Mai Lan tin chắc một điều là không bao giờ có thể lỗ vốn được, vì nếu mà lỗ vốn thì Mai Lan là người chịu trách nhiệm đầu tiên. Cho nên là Mai Lan không bao giờ để anh chị em là đợt này đã thắng 50% rồi mà để sang năm lại bị lỗ vốn đâu, không bao giờ, chắc chắn điều đó. Và rất là cảm ơn cộng đồng cũng đã tin tưởng công ty Deal Circle Việt Nam ngay từ lúc ban đầu, và đặc biệt là tin tưởng Mai Lan ngay từ thời điểm đầu tiên để chúng ta có được một cái cộng đồng lớn mạnh như bây giờ. Và chắc chắn một điều là công ty sẽ cùng anh chị em sẽ đi cùng với tập đoàn, và đến bây giờ không có lý do gì để chúng ta thua nữa. Cho nên là gì, chúng ta cùng nhau nắm tay nhau, tất cả những cái gì mà không ưa về nhau từ nay cho đến về trước là chúng ta bỏ qua, chúng ta đánh kẻ chạy đi chứ không đánh kẻ chạy lại. Cho nên là tất cả những anh chị em mà chưa về với cộng đồng OneCoin Online Việt Nam thì Mai Lan rất mong muốn anh chị em hãy về chung tay với One Ecosystem. One Ecosystem là gì? Là tập đoàn mới mở ra One Ecosystem này từ cuối tháng 7 sau cái sự kiện ở Sofia. Và công ty Deal Circle Việt Nam lập tức đã mở ra một hệ thống mới chạy theo cái One Ecosystem. Chính vì vậy mà tất cả những anh chị em nào mà chưa phải thành viên của One Ecosystem là một cái hệ thống mới của Deal Circle Việt Nam thì Mai Lan khuyên là hãy tin Mai Lan một lần nữa. Có mấy lần tin Mai Lan rồi đúng không ạ? Nhưng mà chưa để làm anh chị em Mai Lan cũng không bao giờ có ý nghĩ gì hay là có cái tư duy gì mà để cho mất lòng anh chị em. Cho nên là Mai Lan tin là anh chị em đã tin Mai Lan thì vào hệ thống One Ecosystem này, vì lý do chắc chắn là chúng ta lại chỉ có lợi thôi. Bây giờ chúng ta bỏ ra những người mới thì Mai Lan không nói, vì là họ bỏ theo túi tiền, theo sự suy nghĩ của họ. Còn đâu là những anh chị em cũ bỏ ra một cái gói tối thiểu là 15 triệu, trong đấy nó có 3 triệu của các cái ID trên đỉnh chung. Và Mai Lan cũng nói nhiều lần cái này rồi, nhưng hôm nay Mai Lan nói lại thêm lần nữa là những cái ID trên đỉnh đó sau này nếu merchant được ưu tiên, chắc chắn là merchant sẽ đưa ra bắt đầu mà sàn ra đời thì merchant cũng sẽ được ưu tiên một cái gì đó. Và nếu ưu tiên thì thí dụ như Việt Nam Deal Circle được ưu tiên cái gì cho toàn thế giới, ví dụ Việt Nam được ưu tiên này ví dụ ưu tiên 10 cái ô tô chẳng hạn, ở Trung Quốc được ưu tiên 20 cái ô tô, tại vì đi theo cái doanh số và cái mà chúng ta đã làm được, kết quả mà chúng ta đã làm được trong cái One Ecosystem thì tập đoàn sẽ hướng vào đó để mà thưởng hay là để mà thanh khoản cho ưu tiên cho Việt Nam chẳng hạn như vậy. Ví dụ như thanh khoản 10 cái ô tô Mai Lan biết bán cho ai, biết ai là người mà để bán cái ô tô đó, không thể nào cho một cá nhân cả. Chính vì vậy mà chúng ta cùng thanh khoản cho các ID chung ở trên đỉnh. Trên đỉnh là cái ID chung của One Ecosystem ấy, vì ngày xưa chúng ta không có ID trên đỉnh, vì ngày xưa là mỗi nơi mỗi chỗ, mỗi nơi mỗi người. Bây giờ chúng ta đang tập hợp lại cái One Ecosystem. Chính vì vậy mà bắt đầu thành lập thì Mai Lan đã đưa ra không có một ai là có ID ở trên đỉnh mà riêng cá nhân cả, toàn bộ là chung nhau hết luôn, chung từ cái 7 cái bào vách của công ty Deal Circle Việt Nam đi xuống. Và cho nên là chúng ta sẽ chia nhau hết từ trên cái đỉnh rồi xuống, để toàn bộ anh chị em ở phía dưới là đều được hưởng cái quyền lợi mà khi tập đoàn ưu tiên một cái gì đó. Cho nên là Mai Lan khuyên mọi người là anh chị em là cũ chúng ta bỏ ra rất nhiều tiền, chúng ta có rất nhiều coin, nhưng mà bây giờ chỉ 10 mấy triệu thôi để chúng ta có chỗ đứng ở đây. Mai Lan không muốn sau này chia cái ưu tiên đó mà anh chị em lại ở bên ngoài không có.
vì chắc chắn là ở bên không phải cộng đồng của One Ecosystem, cộng đồng mới thì chắc chắn là không được chia cái ưu tiên này, vì ưu tiên thì chỉ có chia cho các ID chung thôi, không thể nào đưa chia ra bên ngoài ID riêng của anh chị em được. Chính vì vậy mà đến lúc đấy thì ở bên ngoài cũng phải thông cảm, và cũng nhớ là Mai Loan đã nói đi nói lại những cái này nhiều lần rồi để anh chị em hiểu. Cũng như cái cổ phần đấy hồi trước là không cho người bên ngoài mua, thì Mai Loan biết là cổ phần của chúng ta sẽ thắng, không thể có lý do gì không thắng cả, cho nên là Mai Loan không cho người ngoài mua và chỉ muốn cho anh chị em nhà mình thôi. Và đến bây giờ thì Mai Loan nhìn được cái sắp tới, cho nên Mai Loan cũng khuyên lại anh chị em một lần nữa như vậy. Và buổi hôm nay thì chúng ta cũng dừng lại ở đây, vì là hôm nay chủ yếu là chúng ta nghe cái công nghệ 2.0. Còn buổi ngày mai nếu là chỉ có Trung Quốc không thôi thì chúng ta cũng sẽ để xem lại các cái video của các bạn ý. Còn nếu tập đoàn có đứng ra đào tạo hay là cái gì đó cho 2.0, cho cái Deal Circle 2.0 thì chúng ta sẽ lại làm buổi Zoom trực tiếp. Còn nếu không thì chúng ta cũng sẽ thông báo là để chúng ta đưa các đường link của Trung Quốc về cho anh chị em theo dõi xem họ đang làm sự kiện như thế nào. Và bản thân chúng ta cũng cần phải học hỏi xem, để học hỏi tốt thì chúng ta là làm theo, và cái gì không ổn thì chúng ta phải loại đi, vì chắc chắn chúng ta cũng sắp và phải khi mà dịch đỡ thì chúng ta cũng sẽ làm các cái buổi event như thế này, buổi event lớn. Việt Nam chúng ta làm chắc chắn, không làm thì thôi, nhưng mà chúng ta làm rất lớn. Và Mai Loan cũng đang rất là mong muốn và rất là chờ đợi các cái buổi Expo của Việt Nam đưa ra. Có thể chưa được hết toàn cầu, toàn Việt Nam thì chúng ta cũng đưa được ba cái buổi ở Hà Nội, ở miền Trung và miền Nam, và chúng ta sẽ làm theo cái tinh thần từ 3 miền. Nếu chưa làm được lớn của các quốc tế đi về thì nếu mà dịch đỡ thôi là chúng ta sẽ làm như vậy. Và lúc đấy chúng ta chắc chắn là chúng ta sẽ có nhiều cái sản phẩm mà 50-70 hoặc là thậm chí 100% Boncoin để bán cho anh chị em tập mua tập bán trong cái trang Deal Circle 2.0. Xin chào cả nhà. Vâng, rất là cảm ơn chị Du, chị Mai Loan, cảm ơn Du Phan, cảm ơn Mạnh Hùng, cảm ơn anh Trần Thành, cảm ơn tất cả các anh chị em có mặt ở trong buổi Zoom ngày hôm nay. Thực sự ngày hôm nay mọi người rất là phấn khích phải không ạ? Thực sự rất là phấn khích. Em Dũng vừa rồi xem một cái chương trình thực sự là hoành tráng, cho nên là từ nay chúng ta từ cộng đồng Boncoin Online chúng ta thực sự tự tin với cái dự án này, vì bây giờ mọi thứ nó đã sâu hết ra rồi, đúng không ạ? Tất cả mọi thứ rất là sâu hết rồi. Tuy nhiên thì thời lượng chương trình Zoom ngày hôm nay đến bây giờ cũng sẽ dừng lại. Và một ngày cuối tuần là Việt Dũng cũng xin chúc tất cả các anh chị em chúng ta ngày hôm nay có một buổi cuối tuần thực sự là ấm áp và vui vẻ, và chúng ta luôn luôn như thế này ạ, khí thế và đầy năng lượng. Và ngày mai mọi người cũng không quên đến với thị trường Phú Yên và chương trình cà phê sáng lúc 9 giờ, ở đó cũng sẽ đón nhận rất là nhiều những thông tin tuyệt vời. Vâng, một lần nữa thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các anh chị em vào ngày mai, vào sáng mai. Xin chào ạ. Chào chị Mai Loan, chào mọi người, chào Dũng. Cả nhà ngủ ngon, bye bye. Cả nhà ngủ ngon. Em xin chào cả nhà.